Và Công Thành sẽ đến với chương trình Một Lớp Ngựa Âu Nam được trích trong vở tuồng Cái Lương Được Mang Tên Gánh Cỏ Sông Hàn. Chào mừng tất cả cùng lắng nghe. Kìa cậu, trời đất ơi, cậu mặt mình, cậu đi đâu mà lâu lắm rồi không có thấy cậu vậy? Mình sao mặt mày xù lơ vậy cha nội? À, là ông xỉn rồi đúng không? Tôi biết mà. Tối ngày ông cứ nghe lời ông Minh Triều với ông Nam Dũng, ăn nhậu tối ngày mặt mày xù lơ à. Cậu có biết là từ lúc cậu đi đến bây giờ, ngày nào ông cũng buồn và ông nhớ cậu lắm không? Ông mà buồn cái gì Minh Tàn? Người buồn phải nói là tao mới đúng là Tàn. Tàn ơi, Tàng ơi, tao nhớ chuyện ngày xưa. Tao nhớ chuyện của mẹ tao 3 năm về trước. Mày có biết không? Ông già tao, ông bắt ép mẹ tao phải bán thân cho tên thương giặc nhà mình để lấy tiền làm vốn vàng thường. Mẹ tao gào khóc, ông dùng quyền đánh đập tất nhân tâm và buộc mẹ tao phải thừng. Tôi có ai đâu việc làm không bao la của chú ông mà tôi đang theo hoa bò qua mấy tháng sau qua lần. Chứ còn lịch bà giờ hiện ở mẹ tao buồn ba mất từ lâu. Năm mộ kia được chôn cầm giấy mừng bên giường mẫu đơn. Trong những ngày già tao bỏ đi biệt biệt là tao đi dư mộng cho mẹ tao. Vậy được không bà con? Được làm khúc nữa ha. Và Công Thành xin hát 2 câu dòng cổ được trích trong vở tuồng Cây Lương được mang tên Ghe Chiếu Cà Mau. Trời ơi, ghe chiếu Cà Mau nhận diện quyến tươi thắm như môi tình đau đầy tơ mong. Sao tăng giác em giờ đây vẫn nằm yên dơi đắng lặng quang tàn. Đường mắt từ đâu ràn rùa hô trái đôi hàng. Hình ảnh năm xưa như làng mỏi bóng ngược gió lòng giữa chiều thu. Tôi bay về trong giấc ngủ cô đơn, lòng còn tưng nhớ mong ngày tái hôn. Nhưng mong ước đã 2 lần gian dở, em đã ra đi ở đâu giữa thương. Chùa nghe Phật tử điểm ngân nga, sương muôn lạnh trên đầu cây ngọn con. Tôi tìm ngày gặp gỡ dưới chút lòng đi ngộ, còn một mối duyên thờ xin gửi lại cô nhân. Lần trước đến tìm ta lỡ ước sang ngang, nay tôi trở lại em đã địa cõi. Tôi thì đôi chiếu tình chung sinh đắp lên lắm màu, để kẻ đã đi coi âm ổ linh hồn. Em ơi, tôi với em dù chưa biết tuổi quen tên, nhưng
hình ảnh đó tôi mãi tôn thờ trong tâm tôi. Đêm đêm nhớ bóng thương hình, tôi chiếu chung thành trên tấm mộ người yêu.